한눈에 보기에도 엄청난 크기의 바나나. 길이가 무려 아이 팔뚝만 합니다. Cái này là chuối 6 quả chị. Dạ. Một quả này nó khoảng gần 1 kg. Dạ. Một nải thì khoảng 10 mấy cân. 제작진도 처음 보는 크기에 당황했는데요. 우와, 세상에 이렇게 큰 바나나 처음 보네. 바나나 한 송이의 무게가 무려 10kg 가까이 나갑니다. Nó giá trị kinh tế cao hơn chuối bình thường gấp vài lần. Với lại mình có thể trồng một cách dễ dàng hơn chuối bình thường. 베트남의 건기, 35도가 넘는 폭염 속에서 진행되는 수확. Trời nắng này là rất là mệt. Chỉ phải đơn giản thôi. Mình nhìn là mình biết cái nào đốn được rồi. Nhưng mà mình đi tìm nó rồi thu hoạch rồi vận chuyển vô nó mệt. 그리고 요즘 수확이 한창인 베트남의 또 다른 거대 과일. Đây là sò to toàn ở đất này. Không, quả là nó to hơn cái mặt bà. Có quả ký tư, ký 3, ký 4. Nếu mà quả 1 căn là nó nhiều. 대왕 망고를 수확하기 위해 맨몸으로 나무를 오르는 사람들. Đây là cái lồng, đây là cái lưới, đây là cái dao, là bỏ cái cuốn vô chỉ xài để cắt, để một cắt rồi chỉ xài để kéo, xài là sẽ gói vô cái lưới này. 무려 7m나 되는 높이, 한순간도 방심할 수 없는 고공 작업. Nắng thì mình làm nó mệt, mồ hôi ra nhiều lắm, nó mất nước nhiều lúc nó say sẩm rồi, cây nó cũng hơi nguy hiểm. 그런데 이때 순식간에 나무 아래로 추락하는 작업자. Không cẩn thận là té có thể chẹo chân rồi, phải đi nghỉ tốn hết mấy ngày không đi làm được. 한 번도 본 적 없는 거대한 크기의 열대 과일을 생산하기 위해 뜨거운 땀방울을 흘리는 베트남 사람들을 만나러 갑니다. 호찌민에서 150km 정도 떨어져 있는 베트남 남부 지역에 위치한 꺼욱게. 농업이 성한 지역으로 다양한 열대 과일이 생산되는 곳이기도 합니다. 멀리서 오토바이 한 대가 들어오는데요. 양쪽 바구니에 뭔가를 가득 싣고 있습니다. 저기 안녕하세요. 저 죄송한데 요게 뭘까요 지금? Cái này là cái gì đấy hả em? Cái này là chuối 6 quả chị. To nhất Việt Nam luôn á. 와, 무슨 바나나가 아이 팔뚝보다 두껍습니다. 게다가 무거울 뿐 아니라 길이도 상당한데요. 야, 이렇게 압도적인 크기가 사람들의 이목을 끌면서 최근 베트남 SNS에서 화제가 됐다고 합니다. Dạ. Một quả này nó khoảng gần 1 kg. Dạ. Một nải thì khoảng 10 mấy cân. 담당 PD가 직접 들어보는데요. 이 바나나 보이세요? 우와, 세상에 이렇게 큰 바나나 처음 보네. 아 무거워. 이야, 우. 이 거대한 바나나의 정체가 뭘까요? Cái chuối này là em thu hoạch ở vườn của em. Bây giờ chị đi thu hoạch với em nha. 그럼 어떻게 수확되는지 따라가 봤습니다. 농장에 나무를 너무 빽빽하게 키우고 있어서 차가 못 들어가기 때문에 오토바이만 출입 가능하다고 하네요. 이곳이 바나나를 키우고 있는 농장입니다. 거대 바나나는 세계에서 가장 긴 바나나로 최근 베트남에서 주목받는 품종 중 하나입니다. Quầy này đốt được luôn nè. Đốt luôn. Đốt luôn. 수확 시기가 된 바나나를 발견하고 바로 작업에 들어가는데요. 따는 방법이 의외로 간단합니다. 바나나가 달려있는 가지를 작업하기 쉽게 구부린 뒤 송이를 자르기만 하면 끝입니다. 그럼 어떤 상태의 바나나를 수확하는 걸까요? Nhìn cái da nó, chị nhìn cái da nó căng này nè, nó tròn trái nè, là mình đốn được. Còn nó còn gân như vậy thì chưa đốn được.
수확한 바나나를 자세히 보니 정말 커 보이는데요. 일반 바나나를 잘라 크기를 비교해 보기로 했습니다. Bình thường thì so với một quả chuối tai họa nó kích thước nó khá chênh lệch. Vậy thưa chị là nó to hơn quả chuối bình thường gấp khoảng 6 lần và trọng lượng nó có thể lên tới là 7-8 lần hoặc là 10 lần. 그럼 이번엔 무게를 달아볼까요? 한 송이에 9kg이 넘습니다. Nó giá trị kinh tế cao hơn chuối bình thường gấp vài lần. Với lại mình có thể trồng một cách dễ dàng hơn chuối bình thường. 그런데 이상한 건 수확을 할 때 바나나 열매만 따는 것이 아니라 나무 전체를 베어버린다는 겁니다. 이유가 있을 것 같은데요. Dạ cây chuối nào thì nó cũng chỉ có một hoài thôi. 그리고 나서 다시 살펴보니 이 나무도 저 나무도 모두 열매가 하나씩만 달려 있습니다. Dạ không chị, tại vì chuối này mình chặt mình để dọn để phần này nó nuôi chú con. Chú con nó nuôi để mau lớn lên để có thể mình chặt cái bứng phần này để mình làm cái giống. 바나나 나무는 한 번만 수확이 가능하기 때문에 수확을 마친 나무는 잘라내고 새로 돋은 순을 잘라 다시 심습니다. Dạ đúng rồi, tại vì trồng đúng khoảng cách và phần trồng đúng khoảng cách thì nó có đầy đủ chất dinh dưỡng cho cây phát triển. 이렇게 새순을 심으면 다시 8개월에서 9개월 후에 수확이 가능하다고 합니다. 작업자들이 다시 바나나를 찾아 나섭니다. 그런데 이게 보통 일이 아니라네요. 같은 시기에 심어도 자라는 속도가 제각각이고 열매가 하나씩만 맺히다 보니 찾는 일부터가 큰일이랍니다. Cái này cũng còn nhỏ chưa đốn được. Thì vườn mình rộng nên để đi tìm chuối này mình phải mất cả ngày luôn. Rồi mình đi vườn như vậy thì trưa nắng nên nó rất là mệt. Cái này còn nhỏ quá, cỡ 1-2 tháng nữa mới đốn được. Cái này để lại. Như giờ cái này cũng cỡ để cỡ 1-2 tháng này mới đốn được. 농장의 규모는 10,000제곱미터, 35도가 넘는 뜨거운 날씨에 바나나를 찾아 걸어 다니는 것이 여간 힘든 게 아닙니다. 또 그렇게 돌아다녀도 하루에 수확할 수 있는 바나나는 고작 10송이 정도밖에 안 된다네요. Dạ, nhiêu đây khoảng 100 kg, khoảng 100 cân. Thì nó đơn giản thôi, mình nhìn là mình biết cái nào đốn được rồi. Nhưng mà mình đi tìm nó rồi thu hoạch rồi vận chuyển vô nó mệt. 작업자가 방금 수확한 바나나를 오토바이 옆에 달린 바구니에 넣습니다. 어딜 가려는 걸까요? Em đem đi ra dựa, em bán ngoài dựa. 보통 수확한 당일에 판매가 이루어지는데요. 수확량이 많지 않다 보니 대부분 동네 소매점에 전량 납품한다고 합니다. 15분 정도 거리에 있는 작은 과일 가게에 도착했습니다. Đem chuối cho bà nè, 5 kg. Rồi, người ta đặt trước tôi 4 quầy. Tôi đem tới đây 4 quầy rồi tôi lại đi giao cho chỗ khác nữa. Cái tiền trả cho này phải không? Rồi trả con 500. Rồi, cảm ơn. Mua được bán đắt lắm. Mua cái này đắt. Cái này nấu ăn nó ngọt lắm. Quấn lấy dây quấn đàng hoàng rồi mình mới nấu. 생과일로도 많이 판매하지만 가공품으로 만드는 곳이 있다고 해서 찾아왔는데요. 뭘 만들고 있는 걸까요? Giờ em đang tiến hành gọt làm chuối sấy. 이 동네에서 유일하게 수제 바나나 칩을 만드는 곳이라고 합니다. Một phần thì số lượng chuối gặp nhiều nó nhiều quá chị. Nó nhiều quá thì một phần là em giao cho khách sỉ em bán ra nữa. Rồi còn dư nhiêu thì khách đặt làm chuối sấy thì em làm thêm nữa.
껍질을 벗긴 후 얇게 써는데 질감이 꼭 생감자 같다고 하네요. Dao này chuyên để bào chuối cho nó mụn chị, cho nó giòn. Mình sấy lên cho nó giòn. Này em đặt á chị, đặt người làm ta, đặt người ta làm. 일정하고 얇게 썰기 위해 채칼 형태로 칼을 만들어 사용한다고 합니다. Không, nó mỏng với nó không có đủ độ dày để mình chiên lên nó giòn. Dày quá thì nó cứng, mỏng quá thì mình ngào lên nó nát hết trơn. 오늘 작업할 분량은 총 40kg 정도 되는데요. 빠르게 손질을 마무리한 후에 물기를 빼고 바로 기름에 넣어 바삭하게 튀겨냅니다. Này nếu mà em chiên xong tầm 20 phút đó chị, 10 phút đến 20 phút cho nó giòn. 그런데 이게 여간 고역이 아닙니다. 습하고 더운 날씨에 100도가 넘는 기름 앞에 서 있다 보면 금세 땀이 줄줄 흐른다고 하네요. Ở ngoài trời giờ là đang là 40 độ, đứng gần chảo gán vậy rất là nóng, nó bốc hơi lên là nóng, rất là mệt, rất là cực. 바스락거리는 것이 소리만 들어도 벌써 맛있어 보이는데요. 이제 마지막 공정, 바나나 칩에 달콤한 맛을 입히는 작업입니다. Cho nước đường vào, bắt đầu mình bỏ chuối vô, rồi sên lên cho nó ráo là đóng gói đường. 드디어 수제 거대 바나나 칩이 완성됐습니다. Rồi ăn thử đi. 맛이 어떨까요? 그러니까 설탕이나 이런 거 안 넣고 그냥 튀겨서 그런지 몰라도 바나나 향은 있는데 달지 않고 맛있어요. 튀겨내면 양이 3분의 1로 줄어서 꽤 많이 튀겨야 하는데요. 완성된 바나나 칩은 보통 500g 단위로 포장해서 판매하고 있습니다. 때맞춰 바나나 칩을 주문한 손님이 작업장에 도착했습니다. Chuối sấy thường làm tại gia đình nên chuối sấy này rất là ngon nên là tôi đến đây mua. Dạ, cái này tôi không cần đi bán nhưng mà người ta đặt đến nhà em lấy ạ. Bye bye. 그날 오후 다시 바나나 농장을 찾았습니다. 오후 작업을 나갈 준비가 한창인데요. Vậy đó chị là xuồng này để mình thu gom dừa ngoài vườn vô á chị. 사실 이곳에선 거대 바나나와 함께 코코넛도 키우고 있습니다. Tại vì mình trồng dừa thì mình sẽ không có trồng được cái cây khác, mình chỉ trồng chuối là được. Cây chuối nó nhỏ. 코코넛을 따는 작업이 본격적으로 시작됐습니다. 코코넛 나무는 최대 30m까지 자라기 때문에 긴 장대를 들고 수확을 하는데요. 장대 끝이 좀 특이해 보이네요. Quấn lại tới đây, mình chừa một phần thôi, mình chừa khoảng 1 gang cái móc này ra để mình móc được trái dừa. 갈고리가 달린 장대를 이용해 코코넛을 수확합니다. 그런데 작업자가 수확한 코코넛을 열심히 흔들더니 소리를 확인한 후 분류를 합니다. Sáp để bào khô đá luôn. Rồi, có một trái sáp. 왁스 코코넛이 뭘까요? Cái kia là bán 150.000, còn cái này bán 20.000. Tại vì nó thịt nhiều hơn, cơm nhiều hơn, ngon hơn. 그런데 겉만 봐선 구분이 안 됩니다. Mình lắc mình nghe cái nước của nó là nó sẽ đặc hơn là cái nước. Trái này thì nước nhiều, còn trái kia nước nó ít. Trái này cơm nó cứng ngắc rồi, còn trái kia là lấy muỗng múc ăn luôn. 이게 일반 코코넛이고요. 이번엔 왁스 코코넛입니다. 신기하게도 소리가 거의 들리지 않네요. 왁스 코코넛이 맞는지 바로 확인에 들어갑니다. 아직은 잘 모르겠는데요. 왁스 코코넛 워터는 이렇게 걸쭉하다고 하네요. 야, 진짜 신기하다. 그에 비해
일반 코코넛 워터는 거의 물 같은 형태입니다. 확실히 농도 차이가 납니다. Cái dừa này là cái cây dừa nó dạng như là nó đột biến gen, nó không phải là cây dừa bình thường. 왁스 코코넛은 워터뿐 아니라 과육도 부드럽고 당도가 높아 훨씬 비싼 가격에 판매된다고 합니다. 다시 코코넛 수확이 재개됐습니다. 수확한 코코넛은 왁스 코코넛과 일반 코코넛을 구분한 뒤에 무슨 이유인지 물에 던져 넣습니다. Dạ, tại vì nó dễ thu gom á chị. 코코넛은 워낙 무거워서 보트를 이용해 한 번에 대량으로 옮긴다네요. 그래서 수로가 꼭 필요한데 농장 가운데 있어서 일할 때는 불편한 점이 많다고 합니다. Có đường kênh vận chuyển dừa thì nó cũng tiện lợi, nhưng mà đi ra đi vô thì nó cũng mệt. 하루에도 골백 번씩 수로를 왔다 갔다 해야 합니다. 그런데 이때 저런 빠지는 일도 다반사라네요. 집 빠진 거예요? Dạ. Thỉnh thoảng cũng ngã xuống nước. 오늘 수확한 코코넛을 보트에 올리고 이제 이동합니다. Hôm nay thu hoạch được khoảng 500 trái, nó khoảng 800 kg. Nếu hôm nay em bán thì được khoảng 5 triệu. 작업자들이 오후 내내 수확한 코코넛을 배에서 내린 후 한 곳에 모아놓습니다. 더운 날씨에 작업을 하다 보면 갈증이 많이 나는데요. 이럴 땐 또 코코넛만한 것이 없다고 하네요. 작업을 마친 후 마시는 코코넛 워터는 그야말로 꿀맛입니다. Cái quả dừa này tôi tự trồng, cho nên là nó rất là ngọt, rất là mát. 오늘 일을 모두 마치고 집으로 돌아왔습니다. Dạ. Đây là con em, đây là vợ em. 위엔 씨는 농장 안에 집을 짓고 가족들과 함께 살고 있습니다. Em ở đây là để dễ quản lý về trong chăm sóc vườn, là ở xa thì mình đỡ phải mất công đi. 어느덧 저녁 시간입니다. 요즘 식사 준비는 주로 위엔 씨가 맡고 있다고 합니다. Tại vì vợ tôi còn bận giữ con nên không có thể nấu ăn được, nên tôi phải tự nấu ăn. 오늘의 저녁 메뉴는 뭘까요? 먼저 돼지고기와 건두부를 볶고 오늘 수확한 바나나의 껍질을 벗겨 준비합니다. Em đang chuẩn bị nấu món chuối ôm với thịt ba chỉ. 베트남 사람들이 자주 해먹는 음식이라는데요. 볶은 재료에 바나나와 채소를 넣고 물을 부어 5분 정도 끓여내면 구수한 거대 바나나 삼겹살탕이 완성됩니다. 이번엔 바나나를 찌려고 하는데요. 왜 묶는 걸까요? Đây, nếu mà mình không cuột thì khi mình luộc là trái chuối nó sẽ bị nở ra. 묶지 않으면 과육에 물이 스며들어 질척거리고 맛이 없어진다네요. Chuối này thì mình luộc lên nó sẽ có vị ngon hơn và khác với những cái loại chuối khác hơn. 거대 바나나는 익히면 떫은 맛은 사라지고 당도는 올라간다고 합니다. 드디어 바나나 돼지고기 탕부터 삶은 바나나까지 거대 바나나로 만든 푸짐한 저녁상이 완성됐습니다. Dạ, ăn cơm nè. Dạ. 일을 마치고 준비하다 보니 식사가 좀 늦었습니다.
이거 진짜 맛있어 보이는데요. 찐 고구마 같은 비주얼인데 야, 이 굉장히 달다고 하네요. 아빠가 정성 들여 키운 바나나라 그런지 아이들과 아내도 맛있게 먹습니다. Chuối nấu ở đây thì được trồng nhiều nên là chuối nấu, chuối chiên hay là nấu canh gì cũng đều rất ngon. Dạ cũng vất vả lắm nhưng mà vì cuộc sống mình cũng phải cố gắng và làm quy mô lớn hơn và làm công việc này tốt hơn hiện tại bây giờ. 또 다른 대형 과일을 찾아 도착한 곳은 우리에게도 익숙한 관광지 나트랑으로 불리던 랴짱에서 차로 1시간 정도 걸리는 깜남입니다. 깜남에 도착하자마자 길거리 상점에서 눈길을 끄는 과일이 보이는데요. 과연 뭘까요? Đây là sò to trồng ở đất này. Không, quả là nó to hơn cái mặt bà. 우리가 아는 망고와는 크기는 물론 색깔도 확연히 다릅니다. 무게가 무려 1.2kg이나 되는데요. 일반 망고에 비해 5배 가까이 차이가 납니다. Đó, có quả ki tư với 3 ki tư. Chứ mà quả 1 căn là nó nhiều. Thì đúng rồi, đất ở đây giống là của Úc hồi xưa là nó đầu tư cho mình trồng đó. Mà cái đất ở đây nó tốt rồi trái nó to vậy á. 대왕 망고는 크기가 크고 당도가 높을 뿐 아니라 향도 좋아서 요즘 특히 사랑을 많이 받고 있는 품종입니다. 대왕 망고의 인기가 높아지면서 최근 깜남엔 전문 카페까지 생겼습니다. Mình đi du lịch nhưng mà mình được biết mình được nghe tiếng là ở đây có làm sinh tố xoài với lại sữa chua xoài từ những quả xoài khổng lồ nên là mình tới đây để mình thưởng thức thử. Trái xoài nhỏ là 1 trái 1 ly, còn trái xoài to khoảng từ 800g đổ xuống là được 2 ly, còn mà trên 1 kg thì là được từ 3 đến 4 ly. 하나로 여러 잔을 만들 수 있어 더 경제적이기도 합니다. Cái xoài to này thì cái vị nó ngọt vừa phải, nó không có quá ngọt gắt như là cái xoài bình thường của mình. Với lại khi mình làm sinh tố thì nó giữ được cái vị gọi là cái vị đặc trưng của cái xoài á. 그럼 대왕 망고를 찾으러 가볼까요? Này thì 1,5 hectare mà khoảng là 300 cây. 농장 안으로 오토바이 한 대가 들어옵니다. Vô hái xoài nha, bữa nay là hái trên 2 hectare mà hái 2 tấn nha. Hái tranh thủ hái sớm về sớm. Dạ chị. Rồi, tại vì mấy người đây là chuyên về hái xoài, còn nhà chị mình chỉ là thu thôi chứ không hái được, không biết ngồi hái. 이제부터 본격적인 망고 수확 작업에 들어갑니다. 작업자가 어딘가에서 긴 장대 하나를 들고 와 망고나무 위로 조심스럽게 올리더니 잘 익은 망고를 하나씩 똑똑 따기 시작합니다. 대부분의 과일이 높이 달려있기 때문에 수확을 할 땐 늘 도구가 필요합니다. Đây là cái bậc là dụng cụ để hái xoài. Đây là cái lồng, đây là cái lưới. Đây là cái lưỡi dao. Bỏ vô trái xoài cắt gớt cái cuốn, gớt trái xoài thì gớt xuống đây. 그물망 끝에 날카로운 칼이 달려 있어서 가지를 사이에 끼워놓고 힘을 주어 앞으로 당기면 망고 열매가 똑 하고 떨어집니다. 생활의 지혜가 느껴집니다. Không, nó vẫn có cây ngắn cây dài. Chứ cây dài thì mình hái, mình làm miếng leo á, mình đứng đất mình hái là xèo dài, vẫn có cây ngắn nữa, cây ngắn cầm 3 mét. 망고 나무가 보통 7m에서 10m까지 자라기 때문에 높은 곳에 있는 망고를 따기 위해선 주로 4m짜리 장대를 많이 사용하는데요. 높이도 워낙 높고 정확하게 가지의 위치까지 맞춰야 해서 생각보다 집중력을 많이 요하는 작업이라 초보자가 하긴 쉽지 않다고 하네요. Thì dễ nhưng mà khó đó nha. Tại mình hái là mình phải điều chỉnh cái lồng này sao cho nó đừng có tán cái cây, nó tán cây sẽ hư quả xoài nè, chứ không phải
Thấy vậy á, chị hái rồi biết. Phải gồng lên, dùng lực lên, gồng cánh tay lên. 그래서 제작진이 한번 도전해봤습니다. 아이고 잘한다. 아이고, 쉽지 않아 보입니다. 아이고. 야, 이거 진짜 무겁네 이거. 우리 피디님, 망고는 못 따겠네. 무거워. Trọng lượng vải sòi đã 1,2 kg rồi, kèm theo cái sào nó dài nữa là làm cho mình cái nặng ngoài đầu, giống mình gồng nhiều, quen tay rồi. Gọi là mình hái nhiều nó quen tay, gồng cái tay lên. 사실 힘도 중요하지만 노하우가 있다고 합니다. 망고를 따자마자 장대를 잡아당기면서 짧게 잡아 무게를 줄이는 거죠. 이렇게 하면 쉽게 딸 수 있다네요. 그럼 어떤 망고를 따는 걸까요? Những quả sòi già là như nãy, như sòi non đây nè, nhìn cái mặt đây nè, nó sẽ không có được bầu, với lại nó sẽ đó, chị cứ nhìn đi, tự nhiên cái sòi nó sẽ không bầu, sẽ sò vô nó thứ nhất nó già, nó sẽ lên được cái màu đây, nó sẽ khác nhau nè, nhìn kỹ nè, nó hai cái bụng nè già rồi, nó sẽ bầu bỉnh, nó lên được cái màu này, còn cây xanh nó chưa có màu. 비교해보니 색깔과 모양이 차이가 납니다. 낮은 가지에 달린 망고는 거의 땄고 이젠 높은 곳에 달린 것을 딸 차례입니다. Qua bên kia, qua cây cao đi, cây kia cao, hái không bị cao đấy. 7m가 넘는 거대 망고나무. 그것도 꼭대기에 달린 열매를 따야 합니다. Để nhánh khó leo lắm. 작업자가 아무 도구도 없이 맨발로 성큼성큼 나무를 오르기 시작합니다. 잠시라도 방심하는 순간 아찔한 사고로 이어질 수도 있어 신중을 기해야 하는 작업입니다. 튼튼한 가지에 올라서서 준비를 하고 장대를 앞으로 뻗어 가지 끝에 달린 망고를 능숙하게 따냅니다. Anh ơi, đứng ở trên cao thế có vất vả không? Có mệt không? Nói chung là cũng phải mệt, nhưng mà đó, nhưng mà mình vì công việc phải làm, cũng hơi sợ, nhưng mà làm quen rồi sẽ cảm thấy không sao hết. 나무 위에서 수확한 망고를 던지면 아래에서 이렇게 받는 2인 1조 시스템으로 수확이 진행됩니다. 그래서 작업자들의 합이 중요하다고 하네요. Hai anh chị là làm quan hệ nào với nhau, mối quan hệ gì ạ? Vợ chồng, mười mấy năm anh hả? Mười mấy năm á. Dạ đúng rồi, mỗi khi leo cây là sợ à. Nhiều lúc hai vợ chồng làm như vậy vui, cứ anh leo lên cây rồi dưới mình chụp, rồi nhiều lúc cũng mệt, rồi những nói chuyện với nhau vậy rồi nó trôi qua thời gian. 그런데 망고를 받는 도구가 예사롭지 않아 보이네요. 뭘로 만드신 건가요? Mình lấy cái éo không mặc nữa, mình buộc vô hai cái cây, xong cái mình quấn hai cái đầu đây lại, chứ mình không quấn hai cái đầu đây nó sẽ bị tuột, nó rớt miết á, nên buộc thế mình phải cho nó chặt đó hai cái thân này, rồi mình chụp đầu ở đây luôn, rồi nó đỏ chiếc cái tay luôn, nó sưng lên luôn á, nên em phải bắt bằng cái này. 어느새 수레가 망고로 가득 찼습니다. Nó tùy theo trọng lượng của mỗi quả, nhưng mà những cái quả này đều đạt trọng lượng 3 kg, 2 kg 7, 28 không á, nó to lắm. Tại nó sẽ to hơn cái mặt mình đứng. Tại đây là hồi Tết nhà em, khách nhà em được chụp lên. 일반 망고와 가치는 후보니 이야 크기 차이가 어마어마한데요. Đây là nhìn quả này nè, đưa vô nè. Đó, đây nè, quả sòi là bằng cái mặt nè. Ok, tự nhiên lên chứ, nhìn sưng sững. Ok chưa? Ok. 태양이 무섭게 내리쬐지만 남은 망고 수확을 위해 다시 농장으로 나왔습니다. 남편이 나무에 오르기 시작합니다. Cao đó nha, cẩn thận á. Đưa xuống cẩn thận á, chuyển qua nhánh cũng coi chừng á. Chụp cho anh phải nói em chứ. Không rút vào cái cổ em nó không rơi ra luôn.
남편이 올라가 있는 동안 아내는 내내 위를 쳐다보며 받을 준비를 합니다. Đúng là nó sẽ đau cổ vai gáy luôn á. Mình phải ngó lên rồi mình mới chụp được. 사실 받는 것도 쉬운 일은 아닙니다. Ý là phải ga lăng nữa hả? Cảm ơn. Anh chị uống nước. 긴장하고 있던 마음을 시원한 물 한 모금을 마시며 달래봅니다. 남편 일이 훨씬 고되지만 항상 아내를 먼저 챙깁니다. Vạt cho vợ mát, mát tí, nịnh xíu. 아니 남편이 잘해주나 봐요. Dạ đúng rồi ạ. Anh rất là chiều ạ. Mệt nhưng mà vui, lúc nào cũng có bên nhau á. Chung là hai vợ chồng làm thì rất ăn ý và hạnh phúc. Có mệt nhưng mà rất là vui. 그날 오후 망고를 따고 있는 또 다른 작업자들. 체감 온도가 무려 40도에 육박하는 날씨지만 수확 시기를 놓치면 안 되기 때문에 쉴 틈이 없습니다. Như đầu tiên là chị nói hái 2 tấn. 2 tấn. Mang lên chỗ thương lái, chỗ thu mua, chỗ vừa để đóng đi. 주문량을 맞추려면 하루 종일 부지런히 움직여야 합니다. Sáng hái từ 6 giờ tới 11 giờ. Nghỉ ăn cơm trưa rồi từ 1 giờ hái tới 4 giờ. 아직 작업 물량이 많이 남아 서둘러야 합니다. 게다가 오늘은 나무 꼭대기 쪽에 달린 열매들이 특히 많아서 작업도 더디고 체력 소모도 많아 유난히 힘이 듭니다. Thì được là bao nhiêu phút vậy? Một cây tùy theo cây lớn cây nhỏ. Nếu mà cây lớn thì hái nó lâu một chút, cây nhỏ thì hái thì nhanh hơn, 10 phút 15 phút cây nhỏ, cây lớn thì 20 tới 30 phút. 망고가 한 곳에 몰려서 달려 있으면 좋겠지만 그렇지 않기 때문에 나무에 올라가서도 쉴 새 없이 이곳저곳으로 옮겨다니며 일을 해야 해 여간 위험한 것이 아닙니다. 가지 위에 위치를 잡고 다시 장대를 들고 수확을 이어갑니다. Dưỡng nấm lòng anh nên đây hết sờ là một rồi. Bây giờ xuống qua cái khác. 수확을 마치고 작업자가 나무 아래로 내려옵니다. 그런데 그때 뭔가 심상치 않은 일이 생긴 것 같은데요. 나무에서 내려오는 도중 발을 디딘 가지가 갑자기 부러지면서 작업자가 균형을 잃고 그대로 아래로 떨어지고 말았습니다. 괜찮으세요? Giật cái mình. 놀랐어요. 순식간에 벌어진 상황에 놀란 기색이 역력합니다. Có sao không? Chân đầu có bị sao không? Nó chỉ hơi đau phần này thôi. Từ từ để cho nó bớt đau cái rồi sau mình sẽ đứng dậy. Giờ nó còn hơi đau. Không cẩn thận là té có thể chẹo chân rồi phải nghỉ tốn hết mấy ngày không đi làm được. Bị tét nhánh rớt xuống rồi cái nhánh nó cắn vô bê sườn. Nó đánh vô bê sườn, tím bê sườn phải nghỉ hết 3 tháng. 3 tháng không đi làm được. Về kinh nghỉ các bạn. 다행히 큰 부상은 아닌 듯합니다. 놀란 마음을 진정시키기 위해 잠깐 쉬어가기로 했습니다. 나무에서 떨어지는 일이 처음은 아니지만 아무리 경험이 쌓여도 긴장되는 건 어쩔 수 없습니다. Trời nắng thì mình làm nó mệt, mồ hôi ra nhiều lắm, nó mất nước mà nhiều lúc nó say sẩm rồi, leo cây nó cũng hơi nguy hiểm. 쉬는 김에 방금 수확한 망고를 깎아 맛보기로 했습니다. 대왕 망고 맛은 과연 어떨까요? Nó cũng như nhau thôi, điều trái đây nó to hơn mấy trái kia, ngọt lắm chị. 잠깐의 휴식을 끝내고 다시 작업을 재개합니다.
이제 오늘 온종일 수확한 망고를 옮겨야 하는데요. 바닥이 전부 모래라 무거운 수레를 끌고 가는 일이 만만치 않습니다. 아이고 저런 수레가 넘어져 버렸네요. 아이고 저런. Chở nặng quá dưới phần két lún quá nên nó chạy cồng kềnh nên nó đổ xài. Tại cái két này hơi khó đi dưới nặng khó đi. 망고는 배수가 잘 되는 곳에서 특히 잘 자라 모래에서 키운다고 합니다. Bà chắc là cái tên gọi của cái hồi xưa giờ là cái khu này là do nó trắng nhất, cát nó trắng nhất ở vùng đây nên ta gọi là bãi cát trắng. Nhưng mà nếu mà nói chất lượng thì như nhau, nhưng màu á, thì đất cát nó sẽ đẹp hơn. 모래 위에서 이동을 좀 수월하게 하기 위해선 앞에서 수레를 당겨주는 것이 필수라고 하네요. 오늘 수확량은 총 2톤. 주문량이 많아 꽤 양이 많은데요. 방금 수확한 망고가 모두 한 곳에 모였습니다. Đang phân loại xoài. Phân loại trái nào mà đỏ đẹp là vô một loại 1. Còn trái nào mà hơi xanh hoặc là có như gì xanh là vô loại 2. Còn mà có gì xấu hay gì là vô loại hàng 3. 이제 오늘 작업은 끝이 보입니다. 상중하 총 3등급으로 분류를 마친 망고를 작업자들이 서둘러 트럭에 싣습니다. 어디로 출하되는 걸까요? 대왕 망고가 도착한 곳은 근처의 한 망고 가공 공장입니다. 151 1249 252. Thu hoạch xong thì tới đây mình cân để bán xoài. 킬로그램 단위로 판매되기에 도착 즉시 무게를 측정합니다. Đúng rồi, tôi đang mua xoài. Đợt này tôi xuất đi Hồng Kông. Mà 1 kg là hiện tại giờ 20 mấy nghìn nè. Một ngày thu vô 10 tấn, 20 tấn. 생과일은 홍콩뿐 아니라 중국, 두바이, 싱가포르 등 다양한 곳으로 수출된다고 합니다. 한편 공장의 다른 공간에선 말린 망고를 만드는 작업이 진행 중입니다. 첫 과정은 껍질을 벗기는 건데요. 와, 속도가 진짜 빠릅니다. Dạ tôi dùng cái đồ nào có tay để gọt xoài. Tay trái cầm xoài, tay phải cầm bèo, bèo xoay tròn trái xoài. Bèo khi nào sạch trái xoài rồi thôi. 하루에 껍질을 벗겨야 하는 망고만 무려 20톤. 그만큼 속도를 내는 것이 중요한 작업입니다. Dạ 7 giờ tới 8 giờ tối. Dạ một ngày gọt được 5 tệ xoài. Dạ tôi làm lâu rồi nên tôi làm nhanh tay. 껍질을 벗긴 망고는 다음 작업자에게 전달되는데요. 이번엔 얇게 써는 작업입니다. 그런데 칼 모양이 좀 특이해 보이네요. Cái hột xoài cho mình đẩy cái căm miếng xoài nó không có ra cái lát 2 lát loại 2 hai bên, nó giảm tỷ lệ cái loại mình sử dụng cái dao căm đây mình sắc ra cái miếng xoài nó sẽ giảm hai bên đây, nó đỡ hao cái miếng xoài hơn. 버리는 부분은 줄이고 망고의 과육을 최대한 살리기 위해 효율적으로 자를 수 있는 모양으로 특별 제작한 칼이라고 합니다. Như người ta có vườn thì người ta chăm cái vườn xoài lên, họ đem hái trái họ đem ra vựa họ bán, còn em đây thì không có vườn thì em mới tới đây cắt gọt xoài. 작업자들의 하루 일당은 50만 동에서 60만 동, 한화로 약 3만 원 정도라고 합니다. 이제 둥글게 썰어놓은 망고의 다음 코스는 소금물에 절이는 과정. 그런데 왜 망고를 소금물에 절이는 걸까요? Nước muối là ngâm cho nó ra chất mũ á. Ý là nó có mũ sau này nó sẽ mau nó không có thấm đường nên là có mũ nó ra xong rồi miếng nó mới dẻo. 소금물에 30분 정도 담가놨던 망고는 물기를 빼고 설탕에 절이는 작업에 들어가는데요. 망고에 설탕을 넣고 이틀 정도 냉장 숙성을 시킨 후에 건조 작업에 들어갑니다.
Cho lên vỉ rồi vô lò sấy 23 tiếng, 22, 23 tiếng. 건조가 끝난 망고는 건조 망치에 떼어낸 뒤 슈거 파우더를 위에 뿌리는데요. 그런데 갑자기 빨래를 빨듯 마구 비비기 시작하는데요. 왜 그러는 걸까요? Trộn cái này lên nó hả em? Là cho nó đều đường, cho nó đều đường. 게다가 당도가 높아서 이렇게 비벼주지 않으면 망고가 망에서 잘 안 떨어진다고 하네요. 덜 마른 망고는 분류해 2차 건조를 하고 잘 마른 망고는 교반기에 넣어 다시 한번 설탕과 잘 섞이도록 돌려주는데 이 과정에서 망고가 먹기 좋은 상태로 완벽하게 건조된다고 합니다. Bắt đầu giờ sơ qua tách ẩm sấy cho nó khô để mà đóng bao bì. Thôi hôm nay là hái xong công việc rồi, chị gửi cho em vất vả cả ngày, gửi cho em một đứa đồng nha. Nửa ngày thì 500 mà thấy tới chiều thì nhiều hơn, cũng được khá thể đủ. Nhiều lúc có thể dư được 100-200. Hôm nay vất vả rồi, anh em mình đi về thôi. 늦은 오후 오늘 일과를 마치고 집으로 돌아갑니다. 온 가족이 모두 나와 반깁니다. 망고를 따는 일이 위험하고 힘들어도 계속할 수 있는 원동력은 가족입니다. Đây là mẹ, đây là vợ, còn đây là hai đứa con. Nói chung là mình là mẹ mà thấy con mình đi làm cả một ngày nắng nóng, leo lên cây rồi vất vả mà về an toàn là mình rất là mừng, cũng rất là vui. 배고플 아들을 위해 어머니가 서둘러 식사 준비를 시작하시는데요. 그런데 저녁 메뉴가 굉장히 푸짐해 보입니다. Hôm nay là nhà mình có đám giỗ nè, mình có làm món sườn, sốt chua ngọt với lại xoài. Hôm nay là mùng 1 là ngày đầu tháng nè, mình làm món sườn chua ngọt sốt xoài để thắp hương tổ tiên ông bà nè. 베트남에선 매달 음력 1일과 15일에 제사를 지내는데요. 조상님은 물론 부의 신, 땅의 신 같은 수호신에게 제를 올려 복을 bi는 것이 전통이라고 합니다. Đúng rồi, cái này là mình cứ xào đi cho cái nước của xoài này nó ra có cái độ chua ngọt. Là làm cái miếng sườn mình nó mềm nè, nó dễ ăn nè, nó ngon, nó thấm vào cái miếng sườn này. 이렇게 제사상에 올라갈 망고 갈비찜이 완성됐습니다. 두 번째 제사 음식은 농어의 일종인 구루포와 대왕 망고를 넣고 시원하게 끓인 생선탕입니다. 이번 요리는 해파리에 망고와 매운 고추 소스, 각종 채소 등을 넣고 무친 해파리 샐러드입니다. 그런데 솥에서 꺼낸 이건 뭔가요? Cái gà này là mình cũng để là mình thắp hương ông bà. Hôm nay là đầu tháng nè, lúc nào cũng có con gà để mình thắp hương cho ông bà, bình thường vậy thôi. Đúng rồi, mình luộc gà để đầu, mình cột cái đầu lên đó, mình tréo chân lại. Thường là mình cứ luộc gà là mình tréo chân chứ mình không có để mà con gà nó nằm. 드디어 음식이 모두 완성되고 하나씩 상에 올리는데요. 대왕 망고는 깜남 지역의 특산품으로 이 지역에선 예전부터 제사상에 올리는 것이 전통이라고 합니다. 베트남에선 제사를 굉장히 중요한 의식으로 여기기 때문에 가족들 모두 마음을 다해 예를 올립니다. Cầu Đức Phật ban phước lành cho gia đình được bình an, vô sự, gặp nhiều may mắn, chuyện lành đêm tới, chuyện rủi đêm đi và mua may bán đắt. Các con ơi, chuẩn bị dòng cơm, ăn cơm thôi các con. 제사를 지낸 뒤 온 가족이 둘러앉아 음식을 함께 나누는 풍습은 우리나라와도 참 닮아 있는데요. 어머니와 아이들까지 3대가 모여 오랜만에 따뜻한 식사를 합니다. Nói chung là tuy gia đình khổ nhưng mà thấy con nó cố gắng nó làm thì mình thấy rất là hạnh phúc, không có gì bằng. Vì gia đình, vì mẹ, vì vợ, vì hai đứa con.
phải cố gắng đi làm. Tôi đã làm nghề đây được 20 năm rồi. Dù vất vả nên tôi vẫn làm, khi nào làm không được nữa thì thôi. Cái này là cực kỳ nổi tiếng đúng không? Mình có thể hái bằng tay luôn.